người, sau video clip makeup mùa hè lần trước thì có rất là nhiều bạn comment hỏi Ashley về việc tạo khối. Nhưng mà thời lượng video thì ngắn quá nên không thể mà chia sẻ với các bạn nhiều được. Nên Ashley sẽ đặc biệt làm riêng video này chuyên về chủ đề tạo khối highlight. Và Ashley sẽ áp dụng trên gương mặt của mình là mặt có dạng tam giác ngược và một gương mặt tròn. Bây giờ mình cùng bắt đầu thôi. Bắt đầu với dáng mặt hình trái tim hay còn gọi là tam giác ngược như Ashley đang có, thì các bạn sẽ thấy là vùng trán sẽ to hơn, còn vùng cằm và gần cằm thì nó sẽ nhọn lại. Nên khi các bạn tạo khối thì hãy tập trung vào phần bên hông trán hoặc là đường chân tóc để thu gọn nó lại. Còn đối với phần cằm hoặc là xương gò má thì các bạn nên nhẹ nhàng thôi, đừng để cho nó bị tố quá thì nó sẽ làm cho mặt của bạn rất là nhọn. Nhiều bạn hay hỏi Ashley là làm sao để mà mình có thể xác định được cái đường xương gò má mà để mà mình tạo khối. Thì các bạn có thể dùng một cây cọ và để tạo một cái đường thẳng như thế này, là nối từ phần vành tay trên đây đến khóe miệng. Không có nghĩa là các bạn sẽ tạo một đường thẳng nối từ tai cho đến miệng, thì các bạn chỉ cần để khoảng giữa ở đây, nghĩa là đến đuôi mắt hoặc là ở giữa mắt. Thì cũng tùy, nếu như mà gương mặt của các bạn nhọn như Ashley thì chỉ nên đánh ở phía ngoài vậy thôi. Nếu như mà càng vào sâu thì gương mặt của bạn sẽ bị dài và nó nhọn hơn. Tiếp theo thì cho những vùng chẳng hạn như phần má trong hoặc là phần trán. Như là Ashley đã nói với bạn trước thì bởi vì gương mặt của mình là shape hình trái tim nên là Ashley sẽ không highlight vùng trán, bởi vì sẽ làm cho nó trông lộ ra, bự ra hơn. Nên là Ashley sẽ highlight vùng má trong này của mình. Có nhiều loại highlight nhưng mà Ashley dùng loại highlight này là không có nhũ và nó sẽ là rất là tự nhiên. Nếu như mà các bạn muốn tạo khối nhìn thật là tự nhiên và cảm thấy là không có cần phải đánh khối quá đậm thì các bạn có thể bỏ qua phần highlight này. Giống như là chỉ cần đánh khối, tạo khối nâu kem như vậy là đủ rồi. Nếu như mà các bạn không muốn đầu tư cả một bảng tạo khối đắt tiền thì các bạn có thể sử dụng kem che khuyết điểm sáng hơn da của mình khoảng từ 1 tông trở lên, thì nó sẽ thay thế, cũng làm được hiệu ứng bắt sáng cho vùng gương mặt của bạn. Đối với phần mũi thì Ashley sẽ highlight từ ở chóp mũi này đi lên đến sống mũi. Để làm cho mũi của mình thon và cao hơn thì Ashley sẽ quay trở lại với màu nâu này và mình sẽ dùng ngón áp út để lấy, bởi vì vùng mũi của mình không cần quá nhiều, nếu như mà dùng những ngón khác thì nó sẽ hơi to. Khi các bạn tạo khối màu tối cho phần sống mũi thì mình không có nên bỏ quên phần này, bởi vì lần trước thì Ashley đã có được chị PewDiePie chỉ nếu như mà các bạn tập trung vào phần này và cũng như là làm cho nó đều thì nó sẽ nhìn tự nhiên hơn, và như là mũi của bạn mắt của bạn cũng sẽ sâu hơn. Thường thì tụi mình cứ hay tập trung vào cái phần ở chóp mũi và các bạn cứ phải đánh những vùng này thì nó sẽ làm ở đây nó bị tối, nhiều khi là nhìn nó sẽ không có tự nhiên. Nên là Ashley sẽ đi từ đây đi xuống đến đây và nhẹ nhàng ở phần này thôi. Sau khi các bạn tạo khối xong với kem thì chúng mình cần phải sử dụng phấn để khóa những cái lớp makeup này lại. Và Ashley recommend các bạn sử dụng những loại phấn không màu thay cho những sản phẩm có màu. Hoặc các bạn có thể sử dụng những cái bảng màu như thế này với những phấn nâu và phấn màu sáng, và mình sẽ đánh thêm một lớp nữa thì những cái lớp tạo khối sẽ đậm hơn và đặc biệt là phần highlight cũng sẽ sáng hơn. Còn nếu như mà các bạn muốn tạo khối cho thường ngày và chỉ cần gọi là một chút xíu hiệu ứng thôi thì các bạn nên sử dụng phấn so với kem, bởi vì kem thì đôi khi nó sẽ hơi bị đậm. Thì như Ashley có đây là bảng màu sẽ có những cái màu như màu nâu, đây là tông ấm, còn này là tông nó sẽ lạnh hơn một chút xíu, và Ashley sẽ dùng màu này. Bởi vì thường những cái màu tông ấm này các bạn có thể dùng làm bronzer. Bronzer cũng có cái khả năng làm cho gương mặt của bạn thon gọn lại, nhưng mà nó sẽ rất là nhạt. Sau đó thì Ashley sẽ highlight với phấn màu sáng, phấn này cũng không có nhũ. Nếu như mà các bạn thích hiệu ứng bắt sáng của những chị beauty blogger ở nước ngoài thì các bạn có thể thử như bảng màu highlight Ashley đang có đây là của nhãn hàng Becca kết hợp với Jaclyn Hill ra mắt vào hồi năm ngoái. Ashley sẽ sử dụng màu này
để bằng chiếc cọ đầu giống như một cây quạt. Và mình sẽ phẩy nhẹ nhàng ở vùng cao nhất của gò má. Và dặm thêm một chút xíu má hồng nữa, vậy là xong. Đối với dáng mặt thứ hai thì Ashley xin mời chị Hải Đường, một gương mặt tròn chính hiệu để làm mẫu cho kiểu tạo khối tiếp theo. Đây là bản kem che khuyết điểm từ NYX. Tuy đây là kem che khuyết điểm nhưng mà có những cái màu rất là tối để các bạn có thể contour. Đối với gương mặt tròn thì Ashley cảm thấy là gương mặt dễ tạo khối nhất, bởi vì vùng nào thì mình cũng sẽ cần phải đánh khối tối hết. Chẳng hạn như bây giờ thì Ashley sẽ bắt đầu từ vùng từ trên xuống, thì mình cũng sẽ tạo khối phần trán. Ashley sẽ trộn hai màu này lại với nhau và mình sẽ đi từ trên xuống. Đối với phần ở phía xương gò má thì các bạn sẽ dùng ngón tay chậm lại như thế này và đặt ở phần khóe môi. Thì ở cái điểm này sẽ là cái điểm kết thúc của cái phần tạo khối ở phần xương gò má của mình. Thường khi mà tạo khối cho mặt tròn thì Ashley sẽ làm cho phần bên trong, phần rìa thì nó sẽ đậm hơn. Còn đối với phần phía bên ngoài thì Ashley sẽ làm cho nó nhạt lại, giống như theo kiểu hiệu ứng từ đậm đậm rồi chuyển sang nhạt. Bởi vì như vậy thì nó sẽ tự nhiên hơn. Và nếu như mà bạn nào mà sợ là mình sẽ bị lộ những cái phần nọng ở đây thì các bạn cũng có thể contour luôn. Và đối với cái phần này thì các bạn đừng có nên làm cho nó đậm quá. Tiếp theo Ashley sẽ dùng mousse để tán đều ra. Với phần sống mũi thì Ashley cũng sẽ không có áp dụng một phương pháp nào khác, cũng sẽ giống như khi mà mình đang đánh tạo khối cho gương mặt của mình. Và nếu như các bạn muốn cho phần cánh mũi mình nhỏ lại á, thì các bạn có thể lấy một chút xíu và mình sẽ đánh nhẹ nhàng ở phần cánh mũi, chỉ nhẹ thôi. Với dáng gương mặt tròn thì Ashley sẽ không sử dụng dạng highlight không có nhũ cho những vùng như má hay là phần trán, bởi vì nó có thể làm cho gương mặt của bạn to hơn. Nên là nó sẽ to giống như cái đèn disco. Tuy nhiên thì nếu như mà các bạn vẫn thích đôi má của mình bắt sáng lấp lánh thì các bạn có thể sử dụng những dạng nhũ cùng với chiếc cọ quạt khi nãy. Chỉ các bạn sẽ vẽ một cái chữ C nhỏ ở đây, nghĩa là đừng có để phần highlight của mình ra ở giữa gò má quá thì nó sẽ làm cho phần má của bạn rất là to. Thế thì sẽ chỉ để đây thôi. Cho một nửa gương mặt còn lại thì Ashley sẽ sử dụng bảng màu của City Color. Thì đây là bảng màu tạo khối bằng phấn rất là rẻ, nên là nếu như bạn nào mà túi tiền của mình không cho phép mua những bảng hàng thì các bạn có thể thử tham khảo qua bảng này. Nếu như mà các bạn muốn sự tự nhiên thì các bạn có thể để lớp tạo khối của mình như vậy là ổn rồi. Còn nếu như mà các bạn đang có nhu cầu đi quẩy hay là đang chụp ảnh, đi event, cần gương mặt của mình sắc nét hơn thì các bạn có thể đổ qua bảng màu của NYX. Bởi vì bảng màu khi nãy thì nó rất là tự nhiên. Mình sẽ đánh thêm một lớp nữa để khiến cho cái lớp tạo khối này nó đậm hơn. Hoặc là các bạn có thể tạo như cái Ashley nãy có nói là một cái hiệu ứng là từ nhạt đến đậm. Thì khi các bạn đánh một cái lớp nhạt rồi thì bạn sẽ đánh một màu đậm hơn và ở sát cái phần gương mặt của mình. Đối với những bạn có gương mặt tròn thì tụi mình nên đánh từ đỉnh gò má, là điểm từ ở đuôi mắt kéo thẳng xuống phần má này và đi lên đến thái dương. Chúng mình không có nên đánh vào phần má bên trong bởi vì nó sẽ làm gương mặt của mình bự hơn.
Hy vọng qua những chia sẻ của Ashley vừa rồi thì các bạn có thể tự tin tạo khối ở nhà, dù là các bạn có gương mặt trái tim như Ashley hay là tròn như chị Hải Đường. Các bạn đừng quên là subscribe vào channel của Happy Skin và Ashley và like video này nếu như các bạn thích. Bye bye.